Chào các bạn, hôm nay Tú Dân Cooking vào bếp làm bánh mì sandwich nguyên cám ngũ cốc. Ngũ cốc mình dùng là hạt ốc chó. Hạt ốc chó này chưa tách vỏ nên mình ngâm trong nước 30 phút rồi mình tách vỏ. Sau đó mình rửa sạch, vớt ráo nước. Mình trải một lớp mỏng lên khay nướng. Cho vào lò nướng, mình sấy ở nhiệt độ 100 độ C trong 30 phút cho thơm giòn. Khi lấy ra khỏi lò, mình cắt hạt lựu. Nho khô mình ngâm với rượu rum. Nếu không có rượu rum, các bạn có thể ngâm với nước ấm. Mình ngâm trong khoảng thời gian ít nhất là 3 tiếng cho nho ngấm rượu nở mềm. Mình vớt ra để ráo nước. Mình dùng khuôn sandwich kích thước 10-10-20. Nếu khuôn không có lớp chống dính thì quét một lớp bơ mỏng lên đáy khuôn và thành khuôn. Phủ lên một lớp bột thật mỏng. Úp nhẹ khuôn xuống bàn cho rơi hết bột thừa. Bột mì mình rây mịn. Bột nguyên cám mình dùng loại bột đã xay nhuyễn mịn. Mình cũng rây mịn. Mình thêm đường. Bật máy ở tốc độ thấp nhất. Mình cho từ từ sữa tươi không đường vào. Mình trộn cho bột thấm đều sữa thì dừng lại. Lúc này bột là một khối lộn nhổn chưa kết dính nên mình đậy kín mặt bột rồi để bột nghỉ 60 phút ở nhiệt độ phòng. Sau 60 phút nghỉ, bột đã kết dính rất tốt. Mình thêm men. Bật máy ở tốc độ thấp nhất. Mình nhồi cho bột thấm đều men. Rồi mình cho từ từ bơ lạc đã để lạnh mềm ở ngăn mát vào. Mình nhồi cho đến khi bơ tan hết thì cho từ từ muối vào. Rồi mình tiếp tục nhồi thêm khoảng 5 phút nữa cho bột thấm đều các nguyên liệu thì dừng lại. Mình đậy kín mặt bột rồi để bột nghỉ 30 phút. Nếu nhiệt phòng lớn hơn 28 độ C thì mình để âu bột vào ngăn mát tủ lạnh. Sau thời gian nghỉ, mình bắt đầu nhồi bột với tốc độ thấp nhất. Rồi tăng dần lên mức trung bình thấp. Đến mức trung bình cao. Và lên đến mức cao nhất. Mình nhồi cho đến khi bột róc khỏi thành âu và kéo được màng mỏng.
Bột nhồi đạt phải bóng dẻo, sờ mát lạnh, không bị nóng và kéo được màng mỏng. Bây giờ bật máy ở tốc độ thấp nhất, mình cho từ từ hạt óc chó và nho khô vào. Mình cho vào mỗi lần 1 muỗng cà phê. Chờ cho bột quyện đều, rồi mình mới cho thêm 1 muỗng cà phê khác vào. Mình cho xen kẽ hạt óc chó với nho khô. Cứ lần lượt như vậy cho đến khi hết phần nguyên liệu đã chuẩn bị sẵn. Khi đã hoàn tất quá trình nhồi bột thì phải bảo đảm bột vẫn kéo được màng mỏng và không bị nóng. Bột rất dính tay nên trong suốt quá trình thao tác, mình sẽ dùng bột áo rắc lên mặt bàn và xoa hai tay để chống dính. Mình lấy bột ra khỏi âu. Trải bột lên bàn, mình nhẹ nhàng nhồi bột và kéo gập bột thêm ít phút nữa để cho nho khô và hạt óc chó quyện đều với bột. Rồi mình vê bột thành khối. Mình để bột vào âu có quét một lớp dầu ô liu để chống dính. Đậy kín mặt bột. Mình ủ cho đến khi bột nở gấp đôi. Bột nở đạt khi vết lõm không đàn hồi. Mình đắm xẹp các bọt khí. Rồi chia bột thành 2 phần bằng nhau. Mình vê tròn từng phần bột. Mình chú ý bóp xẹp các bọt khí còn lại trong bột ha các bạn. Đậy kín mặt bột, mình để bột nghỉ 15 phút. Để tạo hình, mình cán dẹp viên bột. Mình vừa cán vừa ấn xẹp các bóng khí còn lại trong bột. Mình kéo nhẹ cho miếng bột thành hình vuông, có cạnh bằng với chiều dài của khuôn. Mình gấp bột lại. Cán nhẹ để ép hết không khí ra ngoài. Mình dán kín mép bột. Chiều ngang miếng bột lúc này bằng chiều ngang của khuôn. Mình cuộn chặt bột. Vừa cuộn mình vừa bấm xẹp các bóng khí còn lại trong bột. Dán thật kỹ mép bột. Xoa một lớp bột mỏng chống dính. Mình lăn nhẹ cho tròn. Rồi để bột vào khuôn.
Đậy kín mặt bột, mình ủ cho bột nở có mép bột gần bằng mép khuôn thì chuẩn bị nướng bánh. Tốt nhất là nên ủ bột qua đêm trong ngăn mát tủ lạnh để bột thấm đều các nguyên liệu, khi đó bánh sẽ thơm ngon hơn rất nhiều. Đây là bột mình đã ủ 17 tiếng trong ngăn mát tủ lạnh, bột vẫn chưa nở đạt nên mình tiếp tục ủ cho đến khi bột nở đạt. Lúc này mép bột đã gần bằng với mép khuôn và mặt bột nở cao hơn mặt khuôn. Mình làm nóng lò ở nhiệt độ 210 độ C trong 20 phút 2 lửa. Trước khi đưa bánh vào lò, mình phun sương ướt đẫm mặt bánh. Bánh được đặt ở giữa lò, mình nướng bánh với nhiệt độ 210 đến 220 độ C trong khoảng thời gian 35 phút 2 lửa. Khi mặt bánh bắt đầu vàng sau khoảng 8 đến 10 phút nướng thì mình lấy giấy nhôm che mặt bánh. Bánh chín mình lấy giấy nhôm khỏi mặt bánh, mở hé cửa lò khoảng 30 giây rồi mới lấy khuôn bánh ra khỏi lò. Khi đã đem khuôn bánh ra ngoài, mình lấy bánh khỏi khuôn. Tốt nhất là nên dùng khuôn chống dính để dễ lấy bánh khỏi khuôn ha các bạn. Khi vừa mới lấy bánh khỏi khuôn thì bánh còn nóng, thành bánh chưa vững vàng nên mình để bánh nằm ngang trong khoảng vài phút, chờ cho bánh nguội bớt thành bánh vững vàng thì mình xoay bánh thẳng đứng. Mình chờ cho bánh thật nguội rồi mới cắt bánh. Bánh thật sự rất thơm và ngon đấy các bạn. Mình để bánh vào hộp đầy kín nắp, bảo quản ở nhiệt độ phòng được 1 ngày, sau đó cho vào ngăn mát tủ lạnh để được 2 ngày nữa. Khi ăn mình làm nóng bánh ở nhiệt độ 100 độ C trong 20 phút, bánh vẫn sẽ ngon như khi mới ra lò. Cảm ơn các bạn đã xem. Thân mời các bạn hãy đăng ký kênh ủng hộ Tú Vân Cooking và hãy nhấn nút chuông kế bên để nhận thông báo khi có video mới nhé các bạn. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Thân chào.